Ôi không phải lúc này con ơi, con ra kia đi. Xin chào, các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Ngày hôm nay chúng ta lại gặp nhau trong một số. Thật ra thì số này lúc đầu mình không định là ở nhà ăn cả thế giới đâu. Tuy nhiên xét về tất cả mọi khía cạnh để cho cái số này nó tự nhiên nhất thì Ninh nghĩ là thôi bưng về nhà và chúng ta có thể quay được tự nhiên. Và trên bàn hiện tại đang là rất nhiều đồ mà Ninh, thật ra không phải là Ninh mà Thảo vừa mới đi mua ở Circle K về. Nó sẽ không phải là ăn hết sạch đồ Circle K đâu, mà chúng ta sẽ có một cái nội dung mới hơn. Bill ngày hôm nay Thảo mua hết tận 420.000 các bạn ạ. Đó, đây là bill của Thảo mua 420.000 cho cái bữa trưa ngày hôm nay. Và bây giờ thì hãy cùng bắt đầu đi chế biến và chúng ta sẽ cùng khám phá xem là nội dung ngày hôm nay mà Ninh sẽ quay là gì nhá. Trước khi bắt đầu clip các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và follow Ninh trên Instagram Ninh Eating. Bye. Bắt đầu thôi. Ta-da! Các bạn đang quay trở lại với series ở nhà ăn cả thế giới. Các bạn thân mến, không biết là các bạn đã bao giờ nghe thấy cái cụm từ là 3 course meal chưa? Cái cụm từ này nếu mà dịch sang tiếng Việt thì nó có nghĩa là một bữa ăn 3 phần. Nếu mà các bạn thường đi ăn nhà hàng và hầu như là vào buổi tối chẳng hạn thì sẽ có những cái nhà hàng mà họ sẽ phục vụ theo kiểu như thế này. Thậm chí là 5 course meal hay là 7 course meal cũng có. Một bữa ăn thì chúng ta sẽ chia ra làm 3 phần. Đó chính là món khai vị, món chính và món tráng miệng. Thì đó chính là 3 phần chính. Và nếu mà là 5 course meal hay là 7 course meal thì sẽ là một cái phần ăn sẽ có nhiều hơn. Tại sao ngày hôm nay Ninh lại giới thiệu về cái này? Xong lại còn một cái số mà đi mua một đống cửa hàng tiện lợi lúc nãy, một đống đồ cửa hàng tiện lợi lúc nãy. Bởi vì các bạn biết sao không? Thường ấy, nếu mà đến với những cái nhà hàng kiểu fine dining là sang trọng một chút và họ phục vụ theo kiểu Tây như vậy thì những cái đồ ăn, những cái khẩu phần ăn của họ rất là tinh tế. Khi mà một phần ăn, các bạn nhìn không? Trên phim ảnh, con ơi, nó là những cái phần bé tí luôn ý. Nó rất là nhỏ, nhìn thì có vẻ không no đâu, nhưng mà khi mà ăn vào chúng ta sẽ cảm thấy là hương vị nó trọn vẹn và khẩu phần như thế là đủ rồi. Nhưng khi mà bước vào cửa hàng tiện lợi thì chúng ta sẽ tìm đến những cái gì? Cái đồ ăn nhanh này, tìm đến những cái đồ ăn mà kiểu có vẻ như là nó có thể giúp mình no được và nó rất là nhiều, đúng không? Thì đó là hai sự khác nhau. Tại sao Ninh lại gộp vào một clip? Ninh muốn tự thử thách bản thân xem là liệu ngày hôm nay nếu mà vào Circle K với tất cả những cái đồ mà Thảo vừa mua về như vậy, Ninh có thể tự sắp xếp và chế biến ra được một cái bữa ăn 3 phần cho Ninh không? Wow. Thì hãy cùng đến với cả phần ăn đầu tiên. Nhưng mà trước khi đến với phần ăn đầu tiên, cùng bắt đầu thôi. Xin mời phục vụ dọn bàn ạ. Ta-da! Đây chính là phần ăn khai vị mà Ninh có thể sắp xếp được từ những cái đồ ăn mà Thảo mua. Ở đây chúng ta có gì? Chúng ta có xúc xích này, chúng ta có dim sum này, chúng ta có, đây là phô mai que các bạn ạ. Và đây chính là phô mai dây. Thực sự ấy, nếu mà chúng ta đi ăn khai vị ở các cái nhà hàng thì thường khai vị là những cái món như thế nào? Là những cái món mà giúp chúng ta kích thích vị giác. Ngoài ra thì nó cũng là một cái món để chúng ta giết thời gian trong cái quá trình mà đợi main course là cái món chính. Bởi vì thường những cái đấy chế biến rất là lâu. Hầu ơi, con đừng động vào máy của bố nữa. Thì nó thường là những cái món như thế nào? Đó chính là món salad này, xong rồi có thể là các cái khay thịt nguội này, bánh mì này, xong rồi ngoài ra thì sẽ có thêm cả phô mai các thứ cũng được. Nó là những cái món kích thích vị giác. Thì ngày hôm nay ở đây Ninh thay thịt nguội bằng xúc xích này. Dim sum thì nó sẽ là cái món khai vị của người Tàu, chứ thường không phải ở trong các cái nhà hàng đồ Âu lắm. Ngoài ra thì có phô mai các thứ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng ăn nhá. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ thử ăn một chút phô mai que đi. Đó, cầm dao tay phải và dĩa tay trái, tùy tay các bạn thuận như thế nào. Ngon quá. Từ tốn nhẹ nhàng. Thật ra ấy, bình thường trong nhà hàng thì những cái này được bày trên những cái đĩa to, đẹp, decor rất là đẹp. Và đồ ăn thì ít nên là nhìn nó rất là xinh. Nhưng mà ngày hôm nay các bạn nhìn này, có một cái đĩa bé, cái gì cũng ngồn ở trong đây. Kém sang. Nhưng mà nhà Ninh chỉ có thế thôi. Chúng ta sẽ ăn thêm cả xúc xích. Thật ra thì tại sao Ninh lại chọn Circle K? Tại vì ở Hà Nội, Circle K là một cái nơi mà cửa hàng tiện lợi mở 24/24 mà có thể tìm được nhiều đồ ăn nhất, đồ ăn sẵn nhất. Còn thật ra thì cũng có Vinmart, nhưng mà Vinmart thì lại không mở 24/24. Và Hà Nội thì không như Sài Gòn. Sài Gòn thì có Family Mart này,
có mini stop này, và đặc biệt là có 7-Eleven. 7-Eleven vào đấy đầy đủ các thể loại món mặn ngọt các thứ nhiều kinh khủng khiếp mà Hà Nội không có, thế là tiếc. Chứ thực sự nếu mà cái này mà làm ở 7-Eleven thì chắc chắn là sẽ hoàn thiện hơn rất là nhiều. Ăn dim sum bằng dao dĩa là sai lắm rồi đấy này. Mà thôi, coi như đây là một cái món gì đó đi. Thật ra vị nãy giờ Ninh ăn thì không tệ đâu. Đây là phô mai dây các bạn ạ. Cái này thì ngày xưa cháu Ninh rất là thích ăn, bởi vì là ăn thì ăn luôn chứ không cần phải chế biến hay gì hết. Kể cả có quay nó cũng không thể nóng được. Thì cháu Ninh thích ăn, xong nhưng cái lúc mà Ninh buồn mồm Ninh cũng lại lấy, Ninh giật ra Ninh ăn cũng ngon phết. Kiểu này. Xong rồi nhai cũng ngon phết. Bạn ơi cho mình xin một ít nước với ạ. Nước đến rồi đây. Vâng, của anh đây ạ. Vâng, cảm ơn ạ. Ngày hôm nay thì Thảo có mua cái gì đây này? Đây là một cái loại trà của Trung Quốc. Còn đây là một cái trà mật ong của Trung Quốc. Ninh sẽ uống thử cái trà mật ong trước đi. Ngon thế. Trà kiểu hoa cúc mật ong đấy các bạn ạ. Đây là hương trà mật ong hoa cúc Vita, ngon phết. Các bạn có thể uống cái này nhá. Cái vị mật ong nó rất là rõ luôn ấy. Và đó chính là phần ăn khai vị của Ninh ngày hôm nay. Và bây giờ thì để Ninh gọi phục vụ ra và chúng ta sẽ cùng chuyển sang xem là main course ngày hôm nay của chúng ta có bao nhiêu phần ăn nhá. Ta-da! Và đây chính là bữa ăn chính của chúng ta ngày hôm nay, phần món ăn chính. Thì món ăn chính của chúng ta có những cái gì? Đầu tiên thì đây là một phần cơm nắm onigiri các bạn ạ. Ở trong đây thì sẽ là một cái phần cơm thanh cua. Đây sẽ là một cái phần cơm thanh cua với giá 15.000. Và hạn sử dụng cái này thường là trong 2 ngày các bạn ạ. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái phần mì spaghetti xúc xích. Đó, Ninh có trộn ở dưới nhà thêm một cái cọng rau để lên như thế này. Ngoài ra chúng ta cũng sẽ có một cái phần, đây là phần đùi gà với cả cái sốt này là sốt teriyaki các bạn ạ. Rất là to. Ninh vừa mới phải quay nóng. Và chúng ta sẽ có một phần mì trộn cung đình kun, mì trộn trứng muối. Ninh có cho thêm xúc xích vào. Ở trong 3 course meal thì cái phần ăn chính sẽ là cái phần mà cung cấp cho các bạn tất cả các cái chất dinh dưỡng và đặc biệt là những cái chất đạm. Thì ngày hôm nay Ninh nghĩ là đạm cũng đủ mà tinh bột cũng đủ mà hầu như là đủ hết rồi. Ngày hôm nay hình như chỉ thiếu mỗi salad ở cái món khai vị thôi nhỉ. Đó, thì bây giờ Ninh sẽ ăn thử cái gì đầu tiên nhỉ? Ninh sẽ ăn thử đùi gà. Ăn thịt. Khi mà các bạn ngồi ăn tại nhà hàng thì món chính sẽ lên dần dần. Tất cả các món sẽ lên dần dần để các bạn ăn xong rồi, trải nghiệm thưởng thức xong rồi, khi mà món ăn nó còn nóng nhất, hương vị ngon nhất thì người ta mới tiếp tục bưng ra những cái món khác. Thỉnh thoảng các bạn thấy máy quay rung thì đó là do dưa hấu đấy nhá. Thì người ta sẽ bưng lên dần dần để chúng ta ăn và thưởng thức. Còn ngày hôm nay thì ở nhà nên là Ninh hơi xôi thịt chế biến một phát xong luôn để có thể ăn luôn. Cùng ăn đùi gà nhá. Ninh chưa bao giờ ăn đùi gà rơi có cây hết. Cái phần này chắc thịt nhưng mà nó hơi bậm, hơi bã. Ninh ăn thêm một chút cái da gà xem sao. Phần da gà thì nó có thêm sốt thì ăn ngon hơn. Thật ra là tại vì món này Ninh quay để cũng ở ngoài cũng lâu rồi, không biết là cái chất lượng nó có ảnh hưởng không. Một phần đùi gà này sẽ có giá là 45.000. Cũng to mà cũng được. Nhưng mà đừng ăn không các bạn ạ. Ăn không nó sẽ hơi bã. Các bạn nên ăn cùng cái gì khác. Thì bây giờ Ninh sẽ ăn thử với cả mì xem sao. Ăn bằng đũa đi. Đây là bộ dao thìa dĩa đũa của nhà Ninh, của phòng Ninh. Đây là một phần mì trộn. Ninh cũng chưa ăn cái mì kun này bao giờ. Wow, ngon chưa các bạn ơi, thơm lắm. Cái hộp này thì nó đặc biệt một cái là, ôi dồi ôi, ngửi xong mùi ớt ngứa hết cả đầu. May quá không có gầu để nó bắn trúng bàn. Cái hộp này hay lắm là nó có cái nắp, và cái nắp đấy thì nó sẽ có cái phần lọc, lưới lọc để chúng ta khi mà ủ xong mì chúng ta có thể chắt nước ra và trộn rất là dễ dàng. Thì đấy là cái đầu tiên mình thích ở cái mì này.
cũng được. Cái vị cay nó nổi lên nhất này. Ở trong đây thì là mì trứng muối, nhưng mà Ninh chưa rõ thấy cái vị trứng muối lắm. Đó. Và Ninh vẫn phải nhét thêm một ít xúc xích vào đây để ăn cơ, cho nó có đủ chất. Để ăn thử cái mì này xem. Mì này thì là mì của Circle K luôn. Xin phép bỏ cái rau ra nha. Hết giá trị lợi dụng rồi. Mì này thì các bạn sẽ quay lại khoảng 2 đến 3 phút. Đó. Thôi mình lấy phần nhỏ thôi, cho ra dáng nhà hàng nha các bạn. Cái này ít sốt quá. Cần thêm sốt. Cũng có vị đấy nhưng mà hơi khô. Thêm sốt xích ngon hơn. Ăn không hơi khô các bạn. Nào, lại thử trà mật ong hoa cúc. Mình thích cái trà này quá. Nó hơi ngọt nhưng mà cái vị mật ong rất là rõ. Ok, mình sẽ thử sang đây là cơm nắm thanh cua. Cái này hầu như cửa hàng tiện lợi nào cũng có nha. Thật ra thì cái này cũng nên đặt xuống đĩa để có thể cắt và dùng dao dĩa. Nhưng mà thôi, Ninh xin phép là nó cũng hơi tanh bành một chút rồi thì cho nó fail luôn thì Ninh sẽ cắn thử luôn. Cái này ấy, theo hướng dẫn sử dụng thì sẽ là nên quay lại thêm, bởi vì nó bảo nó ngon hơn khi ăn nóng. Nhưng mà Ninh thì Ninh thích ăn lạnh, bởi vì Ninh cảm thấy ăn lạnh nó ngon hơn. Cơm nắm thanh cua. Vị cơm này ngon. Nó không phải là cơm đơn thuần đâu, họ có trộn thêm cả các thể loại dầu rồi giấm cái gì đó rồi, ăn vị nó cũng vừa phải. Nhưng mà Ninh hơi bất ngờ về phần thanh cua. Ở trong nó ít lắm các bạn, nên thêm thanh cua. Bình thường Ninh nhớ là cơm cá hay là cơm bò các thứ nó nhiều nhân hơn người ta. Cũng nhiều á. Nói chung là ở Circle K thì bản thân Ninh thấy là cũng có khá là nhiều sự lựa chọn. Kiểu như là có cả thêm bánh bao này. Xong nếu mà ở đấy thì họ cũng có riêng những cái phần mì trộn, mì nước rồi các thứ của Circle K thì có thể ăn chế biến tại đấy. Nhưng mà mua về nhà thì có lẽ là Thảo đã chọn sự lựa chọn an toàn hơn là mua kiểu như thế này. Thì Ninh, thật sự là Ninh không nghĩ là Circle K có những cái này. Có cái này luôn đấy. Kiểu như là bây giờ nó sẵn hơn nhiều rồi, trước đây thì không có đâu. Thì Ninh nghĩ cũng là một sự lựa chọn. Hà Nội cần phải có thêm những cửa hàng tiện lợi khác. Ninh rất cần 7-Eleven ra đây. Món chính khá là ok. Nên sẽ uống hết cái này để thử thêm nồi trà nữa. Ôi mà đau ngon quá. Cái này là trà gì nhỉ các bạn nhỉ? Của hãng Hưng Phúc Tông. Đây là nước mía các bạn ạ. Nước mía. Để Ninh thử uống thử nhá. Ở các nhà hàng ấy thì thường những cái này nếu mà ăn thịt bò thì họ sẽ cho rượu đỏ. Ăn thịt hải sản thì họ sẽ cho rượu trắng. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể có sự lựa chọn thêm là bia này, rồi những loại cốc. Ninh no quá. Ok, thử nào. Cũng được. Cái vị mía nó không ngọt lắm, nó là kiểu trà mía chứ không phải nước mía các bạn. Cũng được nhưng mà Ninh vẫn thích cái mật ong kia hơn. Ok, và đó chính là phần món chính của Ninh trong bữa trưa tại nhà hàng Ninh Tito ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem là tráng miệng của nhà hàng trong menu có những cái gì nhá. Biến hình. Ta-da!
Đây chính là phần tráng miệng của chúng ta ngày hôm nay. Thường tráng miệng trong các nhà hàng thì họ sẽ sau khi các bạn ăn khai vị, ăn món chính, họ sẽ có thêm một vài loại bánh ngọt kiểu brownie này hay là lava chocolate này, hoặc là họ sẽ có những cái phần kem, kem rất là nhỏ, hoa quả này, một số loại thế thôi nhỉ. Đấy, kiểu đấy. Nhưng mà ngày hôm nay thì chúng ta cũng sẽ có phần pudding nha các bạn. Ở nhà nhưng có phần pudding cheese. Tiếp theo thì sẽ có một cái phần đây là bánh chuối sấy khô à. Đây là trái cây chuối sấy khô các bạn. Cũng có trái cây mà trái cây khô. Và cái phần này Ninh chưa nhìn thấy bao giờ. Đó chính là thạch cao quy linh đậu trắng sữa dừa của Circle K. Đây. Cái này thấy có vẻ là mọi người ăn cũng khá là nhiều Circle K đấy mà Ninh đếch biết. Ok, đầu tiên thì Ninh sẽ ăn thử cái chè này đi, có vẻ là hấp dẫn nhất. Trong đây cũng khá là đủ đồ. Sẽ có một cái phần mật ong này. Đây là sữa này. Đây là thìa này. Đó. Và để Ninh bóc cái này ra thử xem nhá. Rồi, đến mật ong. Okay. Ôi sao mật ong này loãng thế ta. Ok. Rồi, cùng ăn thử nha các bạn. Cũng được. Nhưng mà vị cao quy linh này không phải ai cũng ăn được đâu các bạn ạ. Bởi vì nó có một cái vị rất là khác. Như Ninh thì ăn tạp nên là ăn được hết. Cũng được. Ăn cái này phải ăn mát mới ngon. Và Ninh nghĩ là các bạn cứ cho hết cái mật ong này vào đi, không sao đâu. Bởi vì là cái này nó cũng không quá ngọt. Đó chính là món này. Bây giờ sẽ thử sang pudding cheese. Không có gì đặc biệt hết nếu mà nhìn ở phía bên ngoài. Còn thử khám phá bên trong nhé. Wow. Thơm thế. Ngon. Mình thích cái này hơn cái cao quy linh. Đây các bạn ạ, nó là cheese pudding. Thì cái phần này ăn cũng khá là ngon. Và hạn sử dụng của nó cũng là... Ui, hạn sử dụng cái này lâu lắm, 2 năm. Sau khi ăn hai cái này, mình sẽ ăn đến món cuối cùng. Đó chính là chuối sấy khô. Hấu ăn không con? Chuối sấy khô này con, món con thích. Ở giữa cái này còn có cả cái gì cơ, me. Cái món này hình như là bên Thái cũng có hay sao ấy nhỉ. Nó có cả me ở giữa cái lớp chuối này các bạn. Đó. Món này ở 7-Eleven cũng có nhưng mà là của Thái. Mà thật ra đây là tiêu Thái mà. Ok, vậy là coi như là cái thử thách ngày hôm nay thì Ninh cũng đã hoàn thành được, khi mà Ninh có thể sắp xếp được những cái đồ ăn mà Thảo mua từ Circle K về thành 3 cái phần ăn. Nó sẽ là hơi khập khiễng bởi vì nếu chúng ta lắp cái nọ vào cái kia, nhưng mà nói chung là Ninh cũng thấy là Ninh cũng hoàn thành được thử thách rồi đấy chứ, đúng không? Và với Ninh ấy thì cái sự khác nhau lớn nhất đó chính là nếu mà các bạn được ăn một bữa tử tế không phải như thế này ở nhà hàng mà 3 course meal thì các bạn sẽ được phục vụ chu đáo, nhiệt tình hơn trong một cái không gian nó đẹp hơn và nó thực sự chất. Thì nếu mà bạn nào chưa từng thử thì hãy đến một vài cái nhà hàng mà đơn giản nhất. Chúng ta có thể đến những cái nhà hàng nào mà bán steak ấy, kiểu beef tết ấy, thì sẽ là dễ nhất để chúng ta có thể khám phá ra được cái 3 course meal đấy. Thì Ninh nghĩ là với những bạn nào mà đến cuối tháng rồi chẳng hạn, hết tiền nhưng mà vẫn muốn đối đãi bản thân bằng một cái bữa ăn thật là ngon và đủ chất thì hoàn toàn có thể áp dụng cái cách này của Ninh. Vẫn rất là sang chảnh các thứ, đúng không? Chỉ có điều là khác là thay đồ ăn của nhà hàng 3, 4 sao, 5 sao thành đồ ăn của Circle K thôi. Nhưng mà ngày hôm nay thì ngon xuất sắc thì không hẳn, nhưng mà fail thì cũng không. Thì rất là cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip ngày hôm nay. Nó chỉ là một clip vui thôi, chứ hoàn toàn không phải áp đặt sai cách ăn hay là giờ ông nọ cắm bà kia để mà kiểu mọi người đưa ra tranh cãi, nên là cứ coi như là clip vui vẻ thôi nhá. Và các bạn cũng đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh và follow Ninh trên Instagram Ninh Eating, và follow cả Dưa Hấu Tung Tăng ở Insta Dưa Hấu Tung Tăng này nhá. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Lúc nãy bạn ấy chê cái chuối mà bây giờ đang ăn này. Đấy. Xin chào, hẹn gặp lại, bye.